Hello, xin chào các bạn đã đến với kênh channel của mình. Trong video ngày hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một công trình kiến trúc có vị trí có thể nói là đẹp nhất, được tọa lạc trên vùng đất thánh địa của đạo Cao Đài. Xung quanh kiến trúc có rất nhiều tán cây cổ thụ, kể từ khi Đức Chí Tôn chọn vùng đất Tây Ninh là thánh địa cho đến giờ vẫn còn hiện diện và xanh tốt. Những tán cây qua bao đời vẫn ngày ngày soi bóng mát cho vùng đất thánh. Cảnh quan nơi đây làm chúng ta nhớ đến hai câu thơ: rừng xưa tịch mịch thăm u cảnh, nay hiện huê viên khách ngắm nhìn. Và sau đây là kiến trúc mình muốn giới thiệu với các bạn, đó là Trí Huệ Cung Thiên Hỷ Động nha các bạn. Trí Huệ Cung Thiên Hỷ Động thuộc Tòa Thánh Tây Ninh, nay thuộc huyện Hòa Thành, cách Tòa Thánh Tây Ninh khoảng 7 km về phía đông nam. Đức Hộ Pháp khởi công xây dựng Trí Huệ Cung, dùng làm tịnh thất cho phái nữ. Trí Huệ Cung được khởi công vào năm 1947 và hoàn thành vào năm 1951. Hầm này là hầm tịnh của ai vậy bà? Tịnh của Đức Hồng, ông là Đức Hộ Pháp làm. Đức Hộ Pháp làm lễ trấn pháp vào ngày 15 tháng 12 năm Canh Dần. Trí Huệ Cung nằm trong khu đất có vòng rào vuông vức, rộng lớn bốn bên. Trí Huệ Cung gồm có 4 cửa. Phòng tịnh của tịnh thất Trí Huệ Cung do Đức Hộ Pháp làm ra. Dạ. Bộ cái hầm ở trong đó là hồi xưa là Đức Hộ Pháp tịnh đó không? Cái đó là nghĩa là ông ngồi thiền ở trên đó, là chủ ổng là các cái thánh mà có thể thông công với thượng đế, thông công các thánh thiên liêng được. Cho nên ông ngồi ở trên là ông là thiền để ông gặp gỡ những cái thánh đó mà trao đổi về việc đạo, nó hỏi về việc đạo, ông hỏi về việc đạo. Chứ ông đã là cái chân linh của ông vậy thì đâu có vụ như mật nó tịnh. Tịnh thì người nào chưa đắc đạo, đạo chưa tới. Đức Hộ Pháp thì ổng là cái chân linh, ổng là hộ pháp đà mà làm gì mà đứng tịnh. Nhưng mà ổng ngồi để ổng thiền định, để coi như là giống như là con có học con biết nó thiền để cái chân linh, cái linh hồn, cái chân linh của mình đó là cái chân linh của người này gặp các thánh thiên liêng được. Dạ. Của mình thì chưa được. Này có cái cửa đóng lại không à? Khi mà hạ xuống thì đây chính là một cái tủ á. Dạ. Cần thì đóng lại. Dạ. Ở trên Trí Giác thì không có cái cửa đóng như vậy. Dạ. Từ phía trên đi xuống thì mình đi xuống cái cầu thang như thế này. Và phía dưới này thì đây là cái hầm tịnh nơi ở đây thì cũng có một cái tủ giống như trên hầm của Trí Giác Cung vậy đó các bạn. Nhưng mà những chiếc tủ này thì được mở ra sẵn, không có đóng lại. Tủ này thì cũng có 4 cánh cửa. Đây là cái nơi mình nghĩ chắc là ngồi ở trong này tịnh. Mấy cái cánh cửa này thì không được phép đóng lại nha các bạn. Điện nó chỉ biết là Đức ông xuất trên thần 100 ngày thôi, còn ở âm bằng không biết. Dạ. Là cái tịnh thất này cũng là dành riêng cho nữ phái. Trong đạo Cao Đài chứ không phải nam phái.
này là đặc biệt là cái tịnh thất là của nữ, còn Trí Huệ Cung thì không phân biệt nam nữ. Dạ. Cái kịp chưa? Cái tịnh thất ở dưới là nữ dành riêng cho nữ phái. Còn Ở đây là cái đường không quả là không phân biệt nam nữ, không phân biệt sắc tộc. còn hai cái con thấy cái chiếc xe trong đó là hồi xưa cô Xe rồi đó sư ông đi, của Đức. để kỷ niệm. Dạ. Ví dụ như xe yên ngựa rồi xe mô lết rồi nó của ông đang tại thế là ông đang sử dụng. Dạ. Sau khi đó mình giữ nó đi, lưu giữ kỷ niệm của nhưng đó là cái vật kỷ niệm. Dạ. Thấy cái đó mình để mình giữ nó để tưởng nhớ là không. Hai cột cổng có gắn một đôi liễn trí huệ và được dịch ra như sau: trí định thiên lương quy nhất bổn, huệ thông đạo pháp độ quần sanh. Trí Huệ Cung là một kiến trúc được thiết kế theo hình khối lập phương. Con số 12 của thầy cũng được áp dụng vào kiến trúc nơi đây. Với thiết kế cao 12 m, được chia làm 3 tầng, mỗi tầng 4 m y như nhau. Các bạn cộng lại cũng sẽ là con số 12. Bốn bên kiến trúc mỗi mặt có cạnh là 12 m, vuông vức như cái hộp, thể hiện cho phần âm, có nghĩa là trời tròn đất vuông. Ở giữa trung tâm kiến trúc có một cây trụ là tâm của kiến trúc, thông qua 3 tầng và hướng thẳng lên bầu trời xanh ngát. Cây trụ ấy được gọi là nhất trụ sanh thiên, thể hiện cho phần dương. Các bạn đứng bên ngoài nhìn vào kiến trúc Trí Huệ Cung, chúng ta chỉ thấy có 2 tầng, nhưng đó là 2 tầng trên của kiến trúc. Bên dưới Trí Huệ Cung, đó là một tầng hầm được thiết kế nằm dưới mặt đất. Nơi đây được gọi là phòng tịnh, chỉ dành cho nữ phái. Hiện tại tầng trên thờ Đức Chí Tôn và có lưu giữ rất nhiều hình ảnh và một số kỷ vật của Đức Hộ Pháp. Bên gian nhà phía ngoài có cả xe và rất nhiều kỷ vật của Đức Hộ Pháp khi còn tại thế đã sử dụng. Ngày nay nó là bảo vật của toàn đạo Cao Đài. Người muốn vào trong tịnh thất Trí Huệ Cung phải có đủ tam lập. Đó là lập công, lập đức và lập ngôn. Lập công có nghĩa là dùng công sức của bản thân để đóng góp vào sự nghiệp của đạo. Nghĩa là bắt đầu hành đạo ở cấp thấp nhất là đạo hữu, rồi sau đó theo công nghiệp mà thăng lên. Nói chung, cách này đòi hỏi người tín đồ trở thành một tu sĩ đúng nghĩa, và sau khi là một chức sắc của đạo Cao Đài, không còn dính líu gì đến đời sống cá nhân riêng tư nữa, có thể được bổ nhiệm đến các thánh thất trong nước hoặc nước ngoài để làm việc đạo. Nhiệm kỳ hành đạo là suốt đời, chỉ trừ khi phạm luật đạo thì sẽ bị xử lý bằng tòa án của đạo. Lập đức có nghĩa là dùng của cải hoặc tài chính của bản thân để đóng góp cho đạo. Những tín đồ muốn lập đức sẽ tham gia hội thánh phước thiện. Những chức sắc của hội thánh phước thiện có nhiệm vụ là tìm cách nào đó, dĩ nhiên là phải hợp với luật pháp của nước sở tại, để làm kinh tế, tạo ra của cải để nuôi sống những người không đủ điều kiện sống trong xã hội, như những người nghèo, những người khuyết tật và những người vô gia cư. Đây là một trong những điều rất hay trong tam lập. Cho nên khi đến với Tây Ninh, vùng đất thánh địa, chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy rất nhiều người hay phát thức ăn, nước uống, đồ chay cho tất cả mọi người. Lập ngôn có nghĩa là dùng các hình thức ngôn ngữ hoặc văn tự để phổ biến đạo Cao Đài ra công chúng. Đức Hộ Pháp Phạm Công Tắc dạy các tín đồ trong đạo Cao Đài. Lập ngôn có nghĩa là nói cho người ta hiểu đạo. Trong phần lập ngôn, mọi tín đồ đều có thể tham gia mà không cần phải gia nhập một đoàn thể hay cơ quan trong đạo Cao Đài. Lập ngôn đặc biệt quan trọng với tín đồ Cao Đài muốn vào tịnh thất để tịnh luyện. Theo Đức Hộ Pháp thì điều kiện đầu tiên khi vào tịnh thất là phải hoàn thành tam lập. Phương tu trong Trí Huệ Cung gọi là tu chơn. Người tu ở Trí Huệ Cung cũng không có chức sắc, tất cả đều là đồng tu như nhau. Có nghĩa là nếu muốn vào tịnh thất, nếu đang là chức sắc phải gửi chức lại cho hội thánh, trở thành đạo hữu. Cùng với đó phải lập đủ 8 điều đạo luật sau mới được nhập tịnh, sau khi đã có đủ tam lập. Điều thứ nhất,
Trong hàng tín đồ, ai đã xử tròn nhân đạo và giữ trai giới từ 6 tháng sắp lên thì xin vào Tịnh Thất mà nhập định. Điều thứ hai là phải có một người đạo đức hơn mình tiến dẫn và một người đạo hữu bảo hộ. Trên đây là 2 điều mà mình đã nêu ra cho các bạn xem và để hiểu rõ hơn. Còn rất nhiều điều mà mình không thể nói hết tại đây được. Cho nên ngày 16 tháng 1 năm 1951, trước khi vào Tịnh Thất Trí Huệ Cung, Đức Ngài đã nói như sau: giải chức hộ pháp chỉ còn là bạn tu mà thôi. Đức hộ pháp giảng về Trí Huệ Cung như sau: Trí Huệ Cung là cơ quan tận độ chúng sanh. Nó không phải của ta mà là của toàn thể nhân loại, bởi nó tượng trưng cho hình ảnh chí linh của Đức Chí Tôn tại thế. Nó không cho phép phân biệt đảng phái, tôn giáo hay nòi giống. Cửa thiên hỷ động là cửa thiên liêng hằng sống của toàn thể các chân linh. Phải vào nơi cửa Tịnh Thất này mới đạt đạo đặng mà thôi. Đức Chí Tôn đã dựng riêng dành cho mọi người. Tịnh Thất Trí Huệ Cung chỉ dành cho phái nữ nhập tịnh, nhưng vì lúc đó Vạn Pháp Cung chưa xây cất xong nên Đức Ngài đã nhập tịnh 100 ngày tại Tịnh Thất Trí Huệ. Đức Hộ Pháp là người đầu tiên nhập tịnh ở Trí Huệ Cung, đồng thời để cầu nguyện cho bá tánh trong 3 tháng mới xuất tịnh. Đến đây mình xin tạm dừng video tại đây và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.